Chào đón các bạn đến với Kathleen Fan Channel, cuộc sống tại Alaska. Nhắc đến hoa hồng, ai cũng nghĩ đến rằng đây là một loại hoa rất đẹp dùng để trang trí. Nhưng hoa hồng ngoài tác dụng để nhìn ngắm thì ở Alaska có một giống hoa hồng rừng với rất nhiều tác dụng trong y học và được rất nhiều người dân Alaska yêu thích. Đây là hoa hồng dại, thường được mọc trên các cánh đồng, khu vực bụi rậm cũng như dọc theo các đường mòn. Hoa nở vào mùa xuân và đầu hè, sau đó trái hoa hồng bắt đầu xuất hiện vào cuối mùa hè và sang thu. Những trái hoa hồng có màu sắc từ đỏ đến cam, màu sắc vô cùng bắt mắt với đủ hình dạng và kích thước từ lớn đến nhỏ, tùy theo loại giống hoa hồng. Ở đây mình giới thiệu với các bạn, đây là giống hoa hồng Arctic Rose hay còn gọi là hoa hồng Bắc Cực. Trái hoa hồng thường được thu hoạch vào đầu mùa thu. Trái hoa hồng trên cây càng lâu thì sẽ càng ngọt. Nhiều người nói rằng nếu da của trái hoa hồng hơi nhăn một chút thì khi ấy sẽ tốt hơn. Vào thời điểm thu hoạch trái hoa hồng, chúng ta còn có thể bắt gặp nhiều loại trái cây khác như trái cranberry hay còn gọi là trái Nam Việt Quất. Trái Nam Việt Quất có vị chua, ăn rất ngon. Ngoài ra còn có thể dùng để ủ rượu. Rượu Nam Việt Quất rất thơm với màu đỏ của rượu vô cùng bắt mắt. Mỗi năm mình đều làm vài bình rượu Nam Việt Quất để dành uống trong suốt mùa đông. Khi hái trái Nam Việt Quất, bạn phải cẩn thận vì có một loại trái cũng mọc trong thời điểm này xen lẫn với trái Nam Việt Quất, đó là dogwood, nhưng loại trái này thì không ăn được. Cánh hoa hồng và trái hoa hồng đều có thể sử dụng được vì chúng có nhiều chất dinh dưỡng với nhiều công dụng chữa bệnh khác nhau. Với cánh hoa hồng, chúng ta có thể dùng làm rau salad trộn, làm nước hoa hay pha trà uống. Trái hoa hồng sau khi hái về có thể sử dụng tươi, đông lạnh hoặc sấy khô. Đây là một trong những nguồn thực phẩm giàu vitamin C và chất chống oxy hóa, đặc biệt là khi ăn tươi hoặc ít qua chế biến thì sẽ càng tốt. Trong trái hoa hồng có những sợi lông tơ và xung quanh hạt có thể gây khó chịu cho cổ họng và dạ dày nếu ăn phải. Vì thế, trước khi sử dụng, hãy bỏ phần ruột bên trong. In Alaska, Fairbanks, full of vitamin C. Careful, there's thorns because it is a rose bush. Very nice. We will be so healthy this year. It's okay. Những quả mâm xôi này cũng đã chín rồi nè các bạn. Mình sẽ hái về để xay sinh tố cùng với trái hoa hồng. Các bạn biết không, ở Alaska, những con gấu rất thích ăn trái hoa hồng, vì thế khi đi hái chúng ta cũng phải rất cẩn thận. Trong y học, trái hoa hồng được quảng cáo như một phương thuốc tự nhiên để chữa được rất nhiều vấn đề về sức khỏe như viêm khớp, đau lưng, táo bón, bệnh tiêu chảy, sỏi mật, bệnh gút, vết loét, nhiễm trùng đường tiết niệu. Một nghiên cứu nhỏ trên tạp chí dinh dưỡng lâm sàng ở châu Âu thì trái hoa hồng có thể giúp ngăn ngừa bệnh tim ở những người bị béo phì.
Nghiên cứu sơ bộ chỉ ra rằng trái hoa hồng có thể giúp ngăn ngừa bệnh tiểu đường loại 2, đặc biệt ở những người có yếu tố nguy cơ như béo phì và huyết áp cao. Theo các nhà nghiên cứu, trái hoa hồng có thể bình thường hóa lượng đường trong máu và kiểm soát lượng cholesterol. Trái hoa hồng có nhiều công dụng rất tốt cho sức khỏe. Bạn có thể xay sinh tố, pha trà, làm siro, có thể ngâm chúng trong mật ong hoặc ngâm rượu. Sau khi hái về, mình sẽ lặt bỏ cuống, rửa sạch và tách phần hạt ra. Vì ở Alaska hoa hồng mọc ở khắp nơi nên mình có thể hái mỗi ngày, một ít và đủ dùng. Sau khi dùng xong thì mới hái tiếp, giúp cho trái hoa hồng tươi ngon hơn. Và đến khi gần cuối mùa, mình sẽ hái nhiều hơn, sau đó rửa sạch, bỏ vào tủ đá hoặc có khi phơi khô để dành pha trà. Theo như nghiên cứu thì một muỗng cà phê trái hoa hồng sẽ có lượng vitamin C bằng với 5 trái cam. Ở đây mình không có trái cam nên mình dùng trái quýt để tượng trưng thôi nhé các bạn. Khi đã rửa sạch, bỏ hạt, mình bắt tay vào xay sinh tố. Các bạn có thể bỏ thêm chút nước hoặc sữa. Vì khi đi hái mình có một ít quả mâm xôi nên mình cũng bỏ vào xay chung. Ngoài ra mình còn có cho thêm một chút mật ong. Đây là mật ong Việt Nam đó các bạn. Sinh tố trái hoa hồng của mình đã hoàn thành rồi, rất ngon và vô cùng tốt cho sức khỏe. Hoa hồng dại được mọc tự nhiên ở Alaska rất nhiều. Trái hoa hồng rất được người dân tại đây yêu thích vì được xem là một thực phẩm quý. Hy vọng những gì mình chia sẻ giúp cho bạn hiểu thêm về cuộc sống tại Alaska. Thanks for watching our video. This is Caitlin Fan. Subscribe on YouTube. Okay, bye-bye.